Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 54, sau khi Diệp Phàm tỉnh lại, anh ấy bất chợt nghe thấy tiếng đàn lọt vào tai mình. Bởi thế, rất nhanh, Diệp Phàm đã liền đi tới tìm hiểu. Cũng trong lúc đó, ở tại nơi mà chiếc kén của lão phong tử tỏa ra ánh sáng vàng rực rỡ, rất nhanh, người của các thế lực lớn đã tới. Đầu tiên là người của Cơ gia, chỉ sau một hồi, hàng trăm đệ tử đi theo Cơ Hoành cũng đã tới nơi, bắt đầu thị uy sức mạnh. Lần này tới đây còn có cả Cơ Hạo Nguyệt, sư huynh của Cơ Tử Nguyệt, thực lực của hắn ta là vô cùng mạnh mẽ. Thế nhưng không lâu sau, khi bầu trời phát sinh dị biến, từ trên trời cao, một thân ảnh hán tử của Khương gia đem theo rất nhiều đệ tử cũng đã tới. Trong số những đệ tử này cũng có một thiên tài kiệt xuất đi theo, hắn ta so với Cơ Hạo Nguyệt cũng là 19-1-10. Ngay lập tức, một cuộc võ mồm giữa hai thế lực này đã liền diễn ra. Tất nhiên, bọn họ ai cũng đều muốn độc chiếm huyền cơ bên trong chiếc kén. Bởi vậy, hai bên không ai nhường ai hết, một cuộc khẩu chiến quyết liệt diễn ra một hồi lâu, cuối cùng mới dừng lại. Từ phía xa, bất chợt xuất hiện một thân ảnh như tia chớp phóng xuống, làm nơi đây rung động. Khi ánh sáng mở đi, một thân ảnh lão nhân cũng xuất hiện. Phía sau ông ta, một đám đệ tử của Tiêu Gia môn cũng hiện thân, trong đó cũng có một thiếu niên thiên tài, thực lực hiển nhiên cũng chẳng kém gì hai thế lực vừa đến trước đó. Nhìn người của Cơ gia và Khương gia, vị lão nhân của Tiêu Gia môn cùng hai người kia bắt đầu tranh luận. Cuộc tranh luận đó kéo dài một hồi lâu mới dừng lại. Sau đó, cả ba lão giả liền tiến về phía cái kén của lão phong tử và ngắm nhìn nó. Đồng thời, bọn họ cũng bắt đầu phỏng đoán về người trong chiếc kén này. Hiển nhiên, lão phong tử trong đó làm bọn họ vô cùng thích thú. Ở bên ngoài, Cơ Hạo Nguyệt cùng thiếu niên trẻ tuổi của Tiêu Gia môn bất ngờ lời qua tiếng lại, có vẻ như bọn họ đã biết nhau từ trước. Bởi thế, sau vài lời võ mồm, hai người đã liền lao về đối phương cùng nhau giao chiến. Nhất thời, từ trên trời cao, công kích của thiếu niên Tiêu Gia môn đã phóng xuống. Thấy vậy, phía sau Cơ Hạo Nguyệt, hai bàn tay tỏa sáng đã liền đi ra mạnh mẽ cùng người kia va chạm. Có thể nói, cuộc chiến giữa hai người là hết sức quyết liệt. Thế nhưng bất chợt, thiếu niên trẻ tuổi của Khương gia hoang cổ cũng động thân. Một hư ảnh khổng lồ đỏ rực trong tay cầm cây búa lớn cũng liền hiện ra. Sau đó, hắn ta bổ thẳng xuống người thiếu niên của Tiêu Gia môn. Thấy vậy, người của Tiêu Gia môn nhanh chóng lùi lại, một cây cung khổng lồ tỏa ra một màu vàng rực với 3 mũi tên đã liền phóng ra. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát làm nơi đây tựa như bị rung chuyển theo nó. Hiển nhiên, chiến đấu giữa đám người thiên tài này cũng là hết sức kinh người. Tuy nhiên, tới đây bọn họ vẫn chưa dừng lại. Chiến lược bộc phát, pháp bảo cùng phủ văn sáng lên, công kích không ngừng lao về phía đối thủ, một tràng hỗn chiến mạnh mẽ giữa ba người diễn ra. Nhất thời, nơi này như bị ba người kêu khuấy động, một cảnh tượng sôi trào mạnh mẽ bạo phát. Thế nhưng, mặc kệ đám trẻ tuổi, ba lão giả kia vẫn đang suy nghĩ. Sau một hồi, bọn họ thân thể khẽ động, ngay lập tức công kích liền đánh về phía chiếc kén kia, làm một luồng pháp lực mạnh mẽ bắn ra xung quanh. Như cảnh tượng trước mắt, Cơ Tử Nguyệt thích thú dõi mắt nhìn theo. Đối với người thích náo nhiệt như nàng, đây chính là cuộc chiến thú vị nhất. Trở lại với Diệp Phàm, sau khi nghe thấy tiếng đàn ai oán, anh ấy cũng rất nhanh đi sâu vào bên trong rừng để tìm hiểu nguồn gốc của nó. Chậm rãi bước đi từng bước, khi tới gần đó, Diệp Phàm lén núp trong gốc cây quan sát. Nhìn kỹ một lượt, Diệp Phàm nhìn thấy bên cạnh dòng suối, một thân ảnh nam tử trẻ tuổi đang ngồi đánh đàn. Tiếng đàn nghe sung sương nhưng lại ẩn chứa một điều gì đó. Thế nhưng, khi Diệp Phàm tới nơi, người kia rất nhanh đã phát hiện ra, thanh âm vang lên nói: "Đã đến rồi thì không cần ẩn nấp nữa." Nghe vậy, Diệp Phàm cũng liền đi ra, sau đó hai người cùng nhau trò chuyện một hồi. Bất chợt, hai tay khẽ động, tiếng đàn kia lại một lần nữa cất lên. Sau những tiếng đàn nhẹ nhàng, bất chợt, cây cối ở đây lá rụng đầy đất, điều này lập tức khiến Diệp Phàm cảm thấy kinh ngạc. Còn người kia, cánh tay vung lên, cây đàn kia bất ngờ phát ra kình lực kinh người, đánh thẳng về phía Diệp Phàm, làm nơi đây tựa như rung động. Thế nhưng, Diệp Phàm đã ngay lập tức tung người lên tránh né khỏi đạo công kích đó. Thế thế, người kia thanh âm vang lên nói: "Thú vị." Dứt lời, ánh mắt hắn ta liền nhìn về phía Diệp Phàm. Thấy vậy, Diệp Phàm nhìn người kia, thanh âm vang lên đáp: "Hòa huynh đúng là thiên nhân, nhạc động tiên sơn, bách biểu đến chầu, thực sự khiến người ta kinh thán và bội phục." Đến đây thì hết tập 55 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.